Mình nghĩ rằng là mỗi người sinh ra đều có một cái số mệnh khác nhau và một sứ mệnh khác nhau. Nice to see you. Glorious with your kindness, with your patience. Mình đi học một cái ngôi trường rất là đặc biệt, đó là ngôi trường thế giới. Quê hương của mình có một cái tên rất là đẹp, đó là Hương Sơn, Hà Tĩnh. Ở đó thì có nhiều nắng nóng, nhiều lũ lụt, nhiều ký ức tươi đẹp của tuổi thơ. Khi mà mình sinh ra khoảng 18 tuổi á, là đứa nào cũng biết đi chăn trâu rồi cắt cỏ, đi gặt lúa. Chính những cái trải nghiệm đấy đã cho mình rất là nhiều sức mạnh để mà mình có thể có những ước mơ, đó là mình có thể được đến thành phố Hồ Chí Minh. Đó là một ước mơ rất lớn với mình hồi đấy, bước ra một cái lũy tre làng và mình đến với một thành phố lớn. Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta bắt đầu ngày thứ 2 quay TVC. 1, 2, 3, action. Đẹp quá. Không được. Tức là tại vì chưa đủ người thì bây giờ mình quay cảnh phần trước. 1, 2, 3, action. Khi mà mình trưởng thành lớn lên thì mình cảm thấy rằng là mình càng được va chạm nhiều với những cung bậc cảm xúc khác nhau, ranh giới khác nhau, thì mình lại càng có thêm nhiều cái bài học, nhiều cái sức đề kháng. Mình rất là may mắn khi mà hành trình làm báo của mình thì mình được đến hai cái ngôi nhà, đó là Sài Gòn Tiếp Thị và kênh truyền hình văn hóa đối ngoại DTV10. Đây cái đó là đi nào? Trên cái hoa thấy nóng này. Đây là để nước Giờ ta cũng làm cái làm lại. Kính thưa quý vị và các bạn, Washington DC, Colorado và California là nơi chúng tôi sẽ có một cuộc hành trình. Là mỗi người sinh ra đều có một cái số mệnh khác nhau và một sứ mệnh khác nhau. Tức là bằng một cái cơ duyên nào đó thì khi mà mình đi vào nghề báo thì mình lại làm việc liên quan về mặt truyền thông và đối ngoại. Mình tìm hiểu về những văn hóa khác nhau ở những quốc gia khác nhau thì mình lại thấy rằng là mình như kiểu là đi học một cái ngôi trường rất là đặc biệt, đó là ngôi trường thế giới. Chúng ta đang đi một cái chợ hải sản, ở đây gọi là chợ đầu mối hải sản. Chào. Đây là một ngọn núi rất là đẹp, núi tuyết rất là đẹp ở Thụy Sĩ và nó thực sự là đặc trưng của một ngôi làng Thụy Sĩ. Đến năm 2018 thì mình quyết định có một cái hành trình nửa năm, mình dành thời gian ở Canada và Mỹ, và mình đã đi đến khoảng 40 thành phố ở nước Mỹ để mình có thể gặp gỡ những người Việt Nam thành công, những cái doanh nhân, những cái trí thức, họ đã tạo ra những cái dấu ấn của mình. Từ bờ đông đến bờ tây và đến cả ở trung tâm là bờ trung đó, là Colorado border. Quý vị và các bạn thân mến, tôi đang có mặt nơi cách xa Việt Nam nửa vòng trái đất, và nơi đây tôi sẽ có một cuộc hành trình để kể những câu chuyện về tinh thần Việt. I came here 40 years ago as Vietnamese refugees together with my family, 36 people. And at that time, the person that led us to this wonderful church was the lady who stood on my left, Lola Durazio. You were not fancy people, but you were glorious with your kindness, with your understanding, with your patience. We learned English from you. We learned to sing You Are My Sunshine from Father Peter.
in my arms, and I awoke, dear, I was mistaken. So I hung my head and cried. Yeah, How can you remember I that? remember that, Father. How can I forget? Cái trải nghiệm đó làm cho mình có một cái góc nhìn rất là khác về cái sức mạnh bên trong mỗi con người, và từ đó thì mình đã có rất là nhiều quyết định khác ở những ngã rẽ trong cuộc đời của mình phía sau đó. Thung lũng Silicon bao gồm miền Bắc của bán đảo Santa Clara và miền Nam của bán đảo San Francisco. Tất cả mọi thứ từ A đến Z là hai đứa đều lo hết. Thời gian không có, ngủ và không có, nhưng mà vui thì có rất nhiều. Cho nên là đấy là tóm lại của trải nghiệm của việc khởi nghiệp. Khi mà có khó khăn đến thì mình biết là mình sẽ làm hết sức để giải quyết nó. Đây là một thung lũng công nghệ lớn nhất thế giới. Tại đây thì có những cái doanh nghiệp Việt Nam thành công, và hôm nay thì chúng ta cùng gặp gỡ với một trong những cái doanh nghiệp thành công đó nhé. Chào anh ạ. Rất là vui ngày hôm nay được tới thăm doanh nghiệp của mình ạ. Sau đó thì mình về làm giám đốc chi nhánh miền Nam của kênh truyền hình văn hóa đối ngoại DTC10 Net Việt. Một trong những thành phần quan trọng tạo nên sự thành công của hệ sinh thái khởi nghiệp Silicon Valley đó là những ngôi trường đại học danh tiếng. Mình có khá là nhiều lời mời đến các cái tờ báo lớn ở Việt Nam để làm việc. Tuy nhiên là mình đã có một cái quyết định là làm một cái việc gì đấy thật sự mới mẻ hơn so với những quá trình trước đó, thì mình quyết định là mình khởi nghiệp. Bạn hãy nói cho tôi biết chăng về bầu trời mà tôi khát khao, về Azure mà tôi ngày đêm muốn ước. Azure thành lập vào ngày sinh nhật thứ 2 của năm Nhuận 2020. Mình gọi đó là ngày trăng tròn. Mình bắt đầu khởi nghiệp với một giấc mơ rất là trong sáng, đó là tạo ra những cái giá trị mới bằng sự kết nối của mình với những cái con người mà mình đã gặp, đã làm việc cùng, đã tạo giá trị cùng. Có những cái tư duy mà mình đã áp dụng, đó là mình phải mơ những giấc mơ lớn hơn, và mình phải có những cách làm khác biệt hơn, và mình tin vào những cái giấc mơ đó, mình tin vào những cái cách làm khác biệt đó để mình có thể đạt được những cái giá trị đặc biệt hơn. Chưa bao giờ tưởng tượng được một cái ekip nhỏ như vậy mà làm chất lượng chương trình tốt như vậy. Thì mình rất tự tin là Azure sẽ là một trong những công ty tiên phong giúp các thương hiệu Việt Nam có thể mang sản phẩm ra thị trường quốc tế, và ngược lại là giúp cho thế giới nhỏ lại và mọi người gần nhau hơn. Mình thấy rằng là bản thân mình hay mọi người luôn luôn đặt ra những cái giới hạn, nhưng thực tế ra rằng trải qua những hoàn cảnh khác nhau, những thời gian khác nhau, thì cái giới hạn tưởng tượng của chúng ta nó lại được nâng lên một chút. Và mỗi ngày mình thức dậy, cho dù mình đang lo lắng rất là nhiều điều, mình vẫn cảm thấy rằng là rất là nhiều may mắn ở xung quanh cái thế giới bên ngoài của mình. Và chính mỗi người mà mình đã gặp, chính những nơi mà mình đến, trong những cái hoàn cảnh mình đã trải qua, thế giới bên ngoài đó cho mình nhìn ra được rằng chỉ cần mình mang trái tim mình đến với họ một cách chân thành thì mình sẽ nhận lại được rất là nhiều điều ấm áp, mà không bằng cách này thì sẽ bằng cách khác, không ở thời gian này thì sẽ là ở thời gian khác.